anh và em anh lớn mặc áo xanh em nhỏ mặc áo trắng anh lớn chơi ngoài nắng em nhỏ chơi trong nhà anh lớn thích thật thà em nhỏ ưa ngoan ngoãn anh lớn học môn toán em nhỏ học môn văn anh lớn tính khôn lanh Em nhỏ lòng hiền hậu, anh lớn không nói xấu. Em nhỏ yêu bạn bè, anh lớn có dù che. Em nhỏ có nón đội, anh lớn không ăn vội. Em nhỏ uống từ từ, anh và em không hư, anh và em ngoan lắm.